Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 34, sau khi Diệp Phàm lạc vào trong ảo cảnh, anh ấy đã vô tình gặp được một chiếc quan tài. Điều này làm anh ấy vô cùng kinh ngạc. Nhìn ngắm nơi đây một hồi, phải mất rất lâu sau, Diệp Phàm mới phát hiện ra ở bên trong chiếc quan tài kia xuất hiện gương mặt của Bàng Bác. Lúc này, ngay khi nhìn thấy người bạn của mình đang ra sức kêu gọi, Diệp Phàm đã liền chạy tới chiếc quan tài kia. Nhìn thấy Bàng Bác còn khỏe mạnh như vậy, Diệp Phàm mừng rỡ vô cùng. Ngay lập tức, anh ấy liền tìm cách phá chiếc quan tài để cứu Bàng Bác. Tuy nhiên, vừa khi Diệp Phàm tiến lại gần, một lớp màn chắn màu đỏ rực đã bao vây anh ấy cùng chiếc quan tài lại bên trong. Thấy thế, Diệp Phàm vận toàn lực, ngay lập tức anh ấy liền phá nát cái lớp màng kia. Sau đó, nhìn về chiếc quan tài, nắm đấm trên tay liền ngưng tụ lực lượng. Chỉ trong tích tắc, Diệp Phàm đã đấm thật mạnh vào chiếc quan tài kia, khiến trên chiếc quan tài dần dần xuất hiện những vết nứt rồi nổ tung. Thế nhưng, khi khói bụi biến mất, nó chỉ để lộ ra trái tim yêu đế mà thôi, còn hư ảnh Bàng Bác kia rất nhanh nó đã biến mất. Cứ thế, ảo cảnh theo đó cũng tiêu tan, Diệp Phàm lại trở về bên trong khổ hải của mình. Lúc này, tinh huyết trái tim yêu đế không ngừng chảy vào lưu đồng. Sau đó, khi chiếc lưu đồng đã hấp thu đủ tinh huyết, nó liền mạnh mẽ hóa lớn và úp lấy trái tim kia vào bên trong. Nhất thời, khi trái tim yêu đế bị nhốt lại, nó liền làm khổ hải của Diệp Phàm xuất hiện một trận rung động mãnh liệt. Sau một hồi lâu áp chế thành công trái tim yêu đế, Diệp Phàm cứ thế hấp thu thánh huyết từ bên trong nó để tầm bổ cho mình. Mãi lâu sau, anh ấy mới tỉnh táo lại. Thấy vậy, Tần Giao với dáng vẻ hấp dẫn trong chiếc váy mỏng cũng liền đi tới, thanh âm vang lên nói: "Bây giờ ngươi đã hiểu chỗ tốt của Thánh Tâm rồi đúng không? Còn cho ta là hại ngươi định đền bù cho ta thế nào đây?" Nghe vậy, Diệp Phàm vẻ mặt non nớt đáp lại nói: "Ta nghèo lắm, chỉ có mỗi tấm thân này, ngươi xem ta báo đáp thế nào?" "Vậy lấy thân báo đáp cho ta đi." Dứt lời, Tần Giao tiến lại gần Diệp Phàm và choàng thân hình mềm mại kia lên người anh ấy. Sau đó, đôi môi đỏ hồng kia thở nhẹ ra, từng làn gió rót vào tai Diệp Phàm, cảnh tượng vô cùng gợi cảm, thanh âm êm ái khiến người khác tê dại tâm hồn. Thấy thế, Diệp Phàm cũng vòng tay vào sau eo của nữ nhân kia và ôm lấy cơ thể nàng, anh ấy liền thể hiện ra sự mạnh mẽ của nam nhân. Thế nhưng, khi thấy hành động của Diệp Phàm, Tần Giao đột nhiên dùng tay ấn nhẹ lên trán anh ấy, đẩy Diệp Phàm ra xa, sau đó thanh âm vang lên nói: "Dừng lại đi, ta tới đây để thông báo cho ngươi, chúng ta chuẩn bị rời khỏi Ngụy Quốc, đám người Cơ gia đã có một chút dị động." "Bọn họ tại sao lại muốn động thủ?" "Đám người Cơ gia xuất hiện một thiên tài, hắn ta chính là thần thể hiếm có trên thế gian, bọn họ muốn dùng chúng ta để thử đao." Nghe tới đây, sắc mặt Diệp Phàm cũng liền biến đổi, không ngờ thân thể lại đáng sợ như thế, mới chỉ sơ thành đã có được lực lượng vô cùng mạnh mẽ. Tuy nhiên, cũng trong lúc hai người nói chuyện, ở tại bên ngoài đã xuất hiện một đám người của Cơ gia, trên tay bọn họ đều là hung khí cực kỳ đáng sợ. Sau một hồi, chẳng nói chẳng rằng, bọn họ liền cùng nhau phát động công kích, đánh thẳng vào màn chắn kia. Trong khoảnh khắc va chạm, binh khí vừa đánh vào màn chắn, nó liền bị dư chấn đánh bay ngược về phía sau, khiến đám người kia ngã nhào. Thế vậy, Diệp Phàm cùng Tần Giao ở bên trong quan sát cuộc chiến cũng không khỏi kinh hãi. Mặc dù trận pháp bảo vệ rất mạnh, thế nhưng đám người kia vẫn chưa từ bỏ, bọn chúng dùng sức của một đội quân lớn vẫn đang không ngừng tấn công hết sức quyết liệt. Tuy nhiên, sau một hồi, bọn chúng vẫn không thể tấn công được trận pháp bảo vệ, bởi vậy bọn chúng cũng liền lùi lại. Ngay lập tức, cảm nhận được có một nhân vật nguy hiểm chuẩn bị tới, nhanh như ngọc bàn tay đã liền huyễn hóa và bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Sau đó, một luồng ánh sáng xanh từ trong tay nàng phóng thẳng lên trời cao để gia cố cho trận pháp kia. Nhất thời, khi luồng ánh sáng xanh lóe lên, nó liền khiến toàn bộ nơi đây đều bị bao phủ bởi một màu xanh huyền bí. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở phía xa đột nhiên xuất hiện một mũi tên băng giá xuyên thủng hư không, phóng thẳng đến trận pháp. Trong khoảnh khắc va chạm, mũi tên kinh người kia đã liền khiến trận pháp hoàn toàn bị phá vỡ, để lộ ra đám người yêu tộc ở bên trong. Còn phía bên kia, đám người của Cơ gia đã vây kín nơi này. Ở vị trí trung tâm, từ bên trong không gian kia, một thân ảnh đột nhiên xuất hiện. Nhìn về phía đám người yêu tộc, hắn ta đột nhiên nở một nụ cười bí hiểm. Lúc này, hắn ta khiến cho người khác có cảm giác bất an. Còn phía bên kia, nhanh như ngọc chứng kiến đội quân hùng mạnh trước mắt cùng sự xuất hiện của tên cầm đầu Cơ gia là Cơ Hạo Nguyệt, nàng nhíu mày. Ngay lập tức, nàng đã liền hướng về phía trước, thanh âm vang lên nói: "Vì sao ngươi đến đây tấn công chúng ta?" Đến đây thì hết tập 39 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.